có một ngày chưa từng tồn tại trong bất kỳ cuốn lịch nào của nhân loại. Nhưng hàng ngàn người từ Thái Lan, Nhật Bản cho đến tận bờ Tây nước Mỹ lại đồng loạt mơ thấy nó. Cùng một khung cảnh, cùng một âm thanh, cùng một con số, 5 tháng 7. Không phải một lời đồn vô căn cứ, không phải một trò tiên tri vớ vẩn trên mạng, mà là một sự trùng khớp khủng khiếp giữa 3 lời cảnh báo, xuất phát từ 3 nơi không hề liên quan, nhưng lại chỉ về cùng một thời điểm, cùng một tâm điểm, Thái Bình Dương. Có người mơ thấy biển dâng cao như cột sóng khổng lồ, nuốt chửng cả thành phố. Có người nghe tiếng đất rạn vỡ ngay dưới giường khi đang ngủ say. Và có một họa sĩ sống ẩn dật ở Nhật đã vẽ ra cơn sóng đó, tòa nhà sụp đổ đó, khuôn mặt hoảng loạn đó, từ 5 năm trước. Điều gì đang xảy ra? Phải chăng người khổng lồ Thái Bình Dương thật sự đã thức giấc? Trong video hôm nay, tôi sẽ phân tích cho bạn 3 lời tiên tri kỳ dị đang dần trùng khớp. Hiện tượng ngày không tồn tại và giấc mơ tập thể gây ám ảnh. Cùng những dữ kiện khoa học ít người biết có thể sẽ khiến bạn nhìn lại mọi điều mình từng cho là ngẫu nhiên. Đừng rời mắt khỏi video này. Bởi điều đáng sợ nhất không phải là tận thế, mà là ta đã được cảnh báo, nhưng vẫn thờ ơ. Tháng 5 ở Bangkok, trời đổ nắng như thiêu. Trong không gian ngột ngạt của trường quay một chương trình truyền hình trực tiếp, người dẫn hỏi một câu tưởng chừng vô thưởng vô phạt. Bà nghĩ gì về tình hình Nhật Bản gần đây, khi nhiều tin đồn cho rằng họ đang chuẩn bị cho một đợt thiên tai lớn? Không khí trong phòng lập tức thay đổi. Bà Ploy Navaracha, một phụ nữ dáng nhỏ, nước da rám nắng, mái tóc muối tiêu búi gọn phía sau, đang ngồi trầm mặc ở ghế khách mời. Khi nghe nhắc đến Nhật Bản, bà ngẩng đầu, đôi mắt mở lớn, và bà run lên. Bà đưa tay chạm nhẹ vào gáy mình như thể muốn xác nhận điều vừa cảm nhận là thật. Dựng hết cả tóc gáy, bà thì thầm, câu nói không hướng vào ai, không dành cho khán giả. Nó như một mẩu ký ức bật ra ngoài vô thức. Cả trường quay im bặt. Điều này không có trong kịch bản. Bà không nói thêm, chỉ nhìn chằm chằm vào không gian trước mặt, nơi có lẽ chỉ riêng bà mới nhìn thấy. Từ đó, mọi thứ bắt đầu đổi hướng. Hàng loạt bình luận tràn về mạng xã hội Thái Lan sau buổi phát sóng. Người ủng hộ, người nghi ngờ, nhưng hầu hết đều nói: lần đầu tiên tôi thấy một nhà tiên tri không dùng lời lẽ kịch tính, mà lại khiến tôi rùng mình đến vậy. Và rồi, trong một lần lên sóng kế tiếp, khi được hỏi cụ thể hơn, bà Ploy Navaracha nói một câu mà đến nay vẫn được cộng đồng mạng cắt ra, lưu lại và bàn tán. Có một thứ đang hình thành dưới đáy đại dương. Nó không phải là địa chấn, mà là thai nghén. Một từ đầy hình ảnh, thai nghén. Nó gợi cảm giác về một thứ gì đó đang sống, đang lớn lên, đang chờ bùng nổ. Nhưng bà chưa dừng lại ở đó. Bà bắt đầu nói đến các chữ cái, IPS, 3 ký tự viết hoa. Không một lời giải thích, không bản đồ, nhưng cũng không phủ nhận. Ngay lập tức, người xem vào cuộc. Indonesia, Philippines, Sulawesi. 3 cái tên cùng nằm trên một đường thẳng, một đường cắt dọc vành đai lửa Thái Bình Dương. Tôi còn nhớ một bình luận trên diễn đàn lớn ở Thái Lan, có người đã ghép bản đồ địa chất khu vực, kẻ một đường nối 3 điểm IPS và kết luận rợn người. Nếu có một vụ phun trào ngầm nào đó xảy ra tại trung tâm của 3 điểm này, nó sẽ đẩy một cột nước cao hàng trăm mét lên không trung, sau đó đổ xuống với lực tàn phá gấp nhiều lần sóng thần năm 2004. Chính bà Ploy Navaracha cũng từng nhắc đến ký ức ấy. Bà nói bà không dám dùng từ sóng thần khi nói chuyện ở Thái Lan, vì nó là một từ nhạy cảm, một vết sẹo vẫn chưa lành trong ký ức quốc gia. Nhưng điều mà ít ai biết là bà từng dự đoán đúng thảm họa động đất ở Myanmar trước đó 1 năm. Bằng một cách nào đó, có thể là giấc mơ, trực giác, hay một nguồn sóng năng lượng lạ như bà nói, bà cảm nhận được những điểm chạm bất thường trong từng địa chất. Lần này, bà không nói nhiều, bà chỉ bảo khu vực chữ IPS đó sẽ kích hoạt một đường gãy sâu. Khi nó lan ra, sóng không phải là điều duy nhất xuất hiện. Người dẫn chương trình hỏi dồn, bà có thể nói rõ hơn không? Cụ thể là nước nào bị ảnh hưởng đầu tiên? Bà lặng im một lát. Rồi bà thở dài, trả lời, có một quốc gia, bắt đầu bằng chữ T. Một lần nữa, mạng xã hội bùng nổ. Thái Lan, Taiwan, Tonga. Có người cho rằng bà đang nói đến Thái Lan, chính đất nước mình. Một lời cảnh báo ngầm. Cũng có người nghiêng về Đài Loan, nơi địa chất phức tạp, lại đang căng thẳng địa chính trị.
Và trong lúc mọi người còn đang tranh luận, bà đưa ra mốc thời gian. Chúng ta đang sống trong khung thời gian của nó, từ tháng 5 đến tháng 8 năm nay. Không ai biết điều gì khiến bà chắc chắn như vậy. Nhưng ngay khi chương trình kết thúc, từ khóa IPS leo lên top tìm kiếm. Nhiều người bắt đầu tích trữ lương thực, nước uống và chia sẻ hình ảnh kế hoạch sinh tồn mùa hè. Đến đây, tôi muốn dừng lại một chút. Có một câu hỏi ám ảnh tôi suốt nhiều đêm qua. Tại sao một người từng tiên tri chính xác động đất Myanmar lại run rẩy khi nhắc đến Nhật Bản? Tại sao một nhà tiên tri có thể dễ dàng nói về cái chết của một vùng đất lại không dám gọi tên sóng thần? Và điều khiến tôi lạnh gáy hơn cả là khi nghe bà nói, lần này không giống trước, nó là một thứ sống, nó đã thức. Bạn có cảm nhận được điều gì không? Một linh cảm nhẹ ở sau gáy, một nỗi sợ chưa kịp gọi tên. Nếu bạn đã từng nghe đến cái tên vành đai lửa, hãy để lại một dòng thôi, tôi từng nghe danh nó. Đôi khi, chỉ cần thừa nhận một điều nhỏ như vậy, cũng là bước đầu tiên để tỉnh thức. Vì ngay sau đây, một điều kỳ lạ xảy ra tại Nhật Bản. Một người không quen biết với bà Ploy Navaracha, cũng chẳng phải nhà khoa học, cũng không là người nổi tiếng. Chỉ là một họa sĩ sống ẩn dật, nhưng lại vẽ nên đúng cảnh tượng mà bà Ploy Navaracha vừa mô tả. Và từ đó, mọi nghi ngờ bắt đầu biến thành nỗi ám ảnh. Bà là một người phụ nữ sống ẩn dật tại ngoại ô thành phố Kofu, Nhật Bản. Không scandal, không mạng xã hội, không ồn ào. Chỉ có mực, giấy và những khung truyện tranh cũ kỹ. Mỗi ngày, bà lặp lại một nhịp sống lặng lẽ như mặt hồ buổi sáng sớm. Dậy trước bình minh, pha trà, lặng lẽ vẽ. Đôi khi, bà ra vườn sau nhà, nơi có một cây mận đã già, để ngắm những con chim sẻ ríu rít. Mỗi ngày, vẫn thế, cho đến một đêm. Một đêm tháng 5 năm 1995, bà mơ thấy mình đứng giữa một vùng đất đỏ nứt nẻ. Bầu trời như đang bị đốt cháy, rực lên bằng một màu cam kỳ dị. Phía xa, có một người phụ nữ tóc dài, đang tiến đến gần. Bà không nhớ rõ gương mặt người ấy, chỉ nhớ ánh mắt. Một ánh mắt vừa lạ, lại vừa thân thuộc đến giận người. Trong mơ, bà khóc và van xin. Xin hãy mang tôi đi, tôi không chịu nổi nữa. Người phụ nữ chỉ nhẹ nhàng đáp. Chưa được, đợi 5 năm nữa, khi đó, tôi sẽ đến đón cô. Bà tỉnh dậy giữa đêm, tim đập dồn dập, mồ hôi lạnh. Trận mơ đầu tiên, rồi, thêm một lần nữa, một lần nữa. Chỉ khác một điều, những chi tiết trong giấc mơ ngày càng rõ nét. Bà thấy mặt biển phía nam Nhật Bản, tĩnh lặng, nhưng rồi, nó phồng lên như một cái mụn nước khổng lồ. Từng đường nứt dưới đáy đại dương, uốn lượn như mạch máu. Không có tiếng động, chỉ có một sự im lặng khủng khiếp, cái im lặng trước khi mọi thứ tan rã. Và chính lúc đó, bà biết, đây không phải mộng. Đây là ký ức. Ký ức từ tương lai. Đó là cách mà Tatsuki Ryo, họa sĩ truyện tranh, miêu tả về trải nghiệm của mình. Từ hôm ấy, bà bắt đầu vẽ, không còn là chuyện cổ tích, không còn là thiếu nữ thanh xuân, mà là những khung tranh đen trắng, mô tả một tương lai ám ảnh. Trong đó, có một bức vẽ khiến cộng đồng mạng sau này phải nổi da gà. Biển Thái Bình Dương, với hình ảnh như một vết nứt bị xé toạc từ giữa. Một dòng xoáy khổng lồ ở giữa IPS, 3 chữ cái chưa bao giờ được giải thích rõ ràng. Từ dòng xoáy ấy, một cột nước trồi lên, không phải sóng, mà là cột. Như một thứ gì đó đang bị ép từ dưới đáy sâu, đẩy mạnh lên trời. Người ta nói, bức vẽ đó giống hệt những gì bà Ploy Navaracha, nhà tiên tri Thái Lan, mô tả. Thậm chí, một số chuyên gia còn đặt chúng cạnh nhau để so sánh. Kết quả khiến nhiều người không ngủ được suốt nhiều đêm. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Có một người dùng mạng tại Osaka, là kỹ sư địa chất đã nghỉ hưu, đã lấy bản đồ địa tầng khu vực quần đảo Nhật Bản, và ông nhận ra các đường nứt trong tranh của Ryo trùng khớp 90% với bản đồ địa chấn thật. Ông không thể giải thích làm sao một họa sĩ không có chuyên môn lại có thể vẽ chính xác như bản thiết kế. Nhưng ông kết thúc bài phân tích bằng một câu. Nếu đây chỉ là trùng hợp, thì có lẽ vũ trụ đang cố gắng nói điều gì đó, nhưng không ai nghe. Tôi đã nhìn vào tranh của bà Dio hàng giờ liền. Có một điều khiến tôi rùng mình hơn cả, không chỉ là đường nứt, mà là hình ảnh những bóng người, đứng trên các mái nhà, nhìn ra biển. Tất cả đều quay lưng lại, không gương mặt.
chỉ là những cái bóng, như thể bà đang vẽ hàng triệu con người, đang chứng kiến điều gì đó mà họ không kịp hiểu. Và rồi, ở góc tranh, rất nhỏ, có dòng chữ viết tay. 5 năm sau, tôi sẽ đến đón bạn. Ngày bà mơ giấc mơ ấy là 1995. 5 năm sau là năm 2000. Nhưng Leo không chết. Bà sống, vẫn tiếp tục vẽ, và đến năm 2025, khi quay lại nhìn, bà mới chợt hiểu. Đón đi không phải là chết, mà là hoàn thành sứ mệnh. Bạn sẽ không tin, nhưng tất cả những bức tranh đó, những dòng chú thích, đều được bà xuất bản thành một cuốn sách duy nhất, Tương lai tôi đã thấy. Ban đầu, gần như không ai đọc, chỉ vài người tò mò trong cộng đồng siêu thực. Nhưng đến năm 2022, một YouTuber nổi tiếng của Nhật đã đào lại tác phẩm này. Và ngay lập tức, nó lan truyền với tốc độ kinh hoàng. Lý do? Vì người ta phát hiện ra rằng những gì bà vẽ đang xảy ra. Bão từ, mất kết nối vệ tinh, những hoạt động dị thường của mặt trời. Và đặc biệt là những chấn động ngầm không rõ nguồn gốc tại vùng biển giữa Philippines, Indonesia, Nhật Bản. Tất cả những khu vực đó đều nằm trên trục IPS, đúng như tranh. Bạn có cảm nhận được điều gì chưa? Không phải chỉ là chuyện tiên tri, mà là chuyện kết nối, một sự kết nối kỳ lạ giữa những người không quen biết. Giống như Io và Ploy Navaracha, hai người phụ nữ ở hai đầu châu Á, chưa từng gặp, chưa từng nói chuyện, mà lại cùng nhìn thấy một tương lai. Tôi không dám khẳng định đó là sự thật. Nhưng tôi biết, khi có quá nhiều điểm khớp, thì ngẫu nhiên không còn là lý do hợp lý nữa. Nhưng điều khiến tôi rùng mình hơn cả là khi một người thứ ba xuất hiện. Một người không vẽ, không tiên tri, nhưng đã từng nghe một linh hồn nhỏ bé nói với mình rằng con đến thế giới này chỉ để cảnh báo mẹ về một thảm họa đang tới gần. Và người mẹ ấy đã tin. Đến mức bán hết tài sản, rút khỏi thành phố và bắt đầu chuẩn bị cho điều mà bà gọi là ngày không tên. Cô là một tiếp viên hàng không, sống tại Osaka. Cuộc sống của cô, nhìn bề ngoài, là những chuyến bay đều đặn, là các bữa ăn vội trên khay nhựa và những đêm khách sạn lạnh lẽo. Nhưng ai mà ngờ được, đằng sau lớp son môi đỏ ấy, là một trái tim từng vỡ vụn bởi cái chết bất ngờ của con trai 8 tháng tuổi. Hôm đó, ngày 12 tháng 3 năm 2020, trời đổ mưa nhỏ và bé Haruto, đứa con trai đầu lòng của cô, đang sốt nhẹ. Bác sĩ nói không sao, chỉ là viêm họng thông thường. Nhưng chỉ vài tiếng sau, trong lúc cô đang pha sữa, cậu bé lịnh đi trong vòng tay người bà. Mắt nhắm, tim ngừng đập. Không có tiếng khóc, không có tiếng báo động nào. Chỉ có một sự im lặng đột ngột đến đáng sợ, như thể cái chết không gõ cửa, mà chỉ nhẹ nhàng bước vào. 3 năm trôi qua. Cô không còn bay đêm, cũng ít nói hơn xưa. Chồng cô, vốn là một phi công, cũng không còn nhắc đến đứa bé nữa. Không phải vì đã quên, mà vì không dám nhớ. Và rồi, một đêm giữa tháng 5 năm 2023, khi đang ngủ trên chuyến bay Haneda, Sapporo, cô mơ thấy mình đang đi bộ trên một cánh đồng cỏ khô cháy nắng. Gió thổi nóng hầm hập, không ai xung quanh. Bỗng từ xa, có một đứa trẻ trần trụi chạy đến. Da trắng, mắt đen, tóc hơi xoăn. Cô không cần nhìn kỹ, chỉ cần cảm nhận và biết đó là con mình. Haruto vẫn là Haruto, nhưng giọng nói lại không giống như một đứa bé 8 tháng. Cậu bé đứng giữa ánh nắng chói chang, nói chậm rãi, từng từ một. Con không đến để đòi mẹ ôm. Con chỉ đến để cảnh báo mẹ. Có một thảm họa đang tới gần, từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2025. Cô bật dậy, tim đập mạnh như hồi còn bay đêm đầu tiên. Đổ mồ hôi như vừa trải qua một cơn sốc điện. Nhưng rồi cô tự trấn an, chắc chỉ là giấc mơ, chắc là do mình quá nhớ con. Thế nhưng, đêm hôm sau, giấc mơ lặp lại. Lần này, Haruto ngồi trên một tảng đá, phía sau là mặt biển tĩnh lặng. Biển không có sóng, không có mây, nhưng bầu trời lại trắng bệch. Cậu bé không nói dài, chỉ nhìn cô, mỉm cười và nói, mẹ đừng sợ, nhưng mẹ phải chuẩn bị. Cuộc sống sẽ không còn như bây giờ đâu. Bạn nghĩ sao nếu một linh hồn trẻ, chưa kịp nói được một từ khi còn sống, lại có thể trở về và nói với mẹ mình bằng ngôn ngữ rõ ràng như người lớn? Cô đã nghĩ mình phát điên.
thậm chí đã xin nghỉ việc 1 tháng để đến bệnh viện tâm thần kiểm tra. Bác sĩ kết luận, không có dấu hiệu tâm thần, chỉ là căng thẳng và ám ảnh mất con. Nhưng mọi chuyện tưởng như kết thúc cho đến khi một đêm, cô quyết định ghi âm lại giấc ngủ của mình. Cô không mong chờ gì, nhưng sáng hôm sau, khi nghe lại đoạn ghi âm, cô nghe thấy tiếng trẻ con cười, rất nhỏ, rất ngắn, và tiếng cô thì thầm trong mộng. Haruto, con về rồi à? Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Cô gửi đoạn ghi âm ấy cho một người bạn, là giáo sư nghiên cứu tâm linh tại Đại học Kyoto. Ông im lặng một lúc, rồi chỉ trả lời đúng một câu. Đây là hiện tượng cảm ứng sau cái chết, và tôi nghĩ cậu bé muốn nói một điều nghiêm túc. Ông chia sẻ thêm, trong hơn 20 năm nghiên cứu, đã có hơn 70 trường hợp người thân mất sớm, đặc biệt là trẻ nhỏ, trở lại qua giấc mơ để cảnh báo về những biến cố lớn. Đáng nói, phần lớn những cảnh báo đó đều rơi vào khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 8 của một năm nào đó. Và điều khiến mọi thứ trở nên đặc biệt là vào năm 2025, có quá nhiều giấc mơ rơi đúng vào giai đoạn này. Những giấc mơ tập thể mà khoa học chưa thể giải thích. Bạn còn nhớ tranh của Tatsuki Ryo không? Bức tranh đầu tiên cũng đề cập đến thời gian giữa năm 2025. Loi Navaracha, nhà tiên tri Thái Lan, cũng nhắc đến trục sự kiện khởi phát từ tháng 6. Giờ đây, lại có thêm một linh hồn bé nhỏ, chưa từng tiếp xúc với ai, nói với mẹ mình điều tương tự. Vậy, nếu 3 nguồn khác nhau, một họa sĩ, một nhà tiên tri, một linh hồn, đều dẫn về cùng một điểm hội tụ, chúng ta còn có thể gọi đó là trùng hợp. Nhưng có một điều ít ai biết. Kể từ khi ghi lại giấc mơ thứ 3, cô tiếp viên hàng không ấy đã âm thầm thay đổi cuộc sống. Cô bán căn hộ nhỏ gần sân bay, chuyển về một ngôi làng ở tỉnh Yamanashi. Không ai hiểu tại sao, chỉ biết cô thường ra sông buổi chiều, ngồi viết vào cuốn sổ tay. Nếu ngày ấy đến, tôi sẽ không hối hận vì mình đã lắng nghe con. Một hành trình bắt đầu bằng nỗi mất mát, lại trở thành động lực để người mẹ thay đổi vận mệnh. Đó là lý do vì sao tôi tin một số linh hồn đến không phải để sống lâu, mà là để trao đi một lời cảnh báo. Và điều khiến tôi lạnh sống lưng hơn cả là Haruto, trong lần trở về cuối cùng, đã nói thêm một câu. Có những linh hồn khác cũng đang nói với người thân của họ y như vậy. Nhưng không phải ai cũng chịu lắng nghe. Ngày xưa, người ta vẫn thường mơ. Mơ thấy rắn bò vào nhà, rồi giật mình, tưởng là điềm dữ. Mơ thấy nước dâng ngập mái, rồi tỉnh dậy, lòng còn hoang mang suốt cả ngày. Nhưng rồi, sau vài tiếng thở dài, những giấc mơ ấy lại bị lãng quên như một đám khói mỏng tan trong sương sớm. Ai cũng từng có một giấc mơ kỳ lạ, nhưng ít ai tin nó mang ý nghĩa gì. Người ta gọi đó là do stress, là thức khuya, là cơ thể mệt mỏi sinh ảo giác. Và rồi, chẳng ai ghi lại, cũng chẳng ai để tâm. Cho đến một ngày, ngày 21 tháng 10 năm 1966, tại một thị trấn nhỏ mang tên Aberfan, nằm ở miền nam xứ Wales, Vương quốc Anh. Một vụ sụp mỏ đã xảy ra, núi đất than trượt xuống, chôn vùi cả một ngôi trường tiểu học. 116 học sinh và 28 người lớn, vĩnh viễn không trở về. Người dân trong làng gào khóc như điên dại. Những chiếc quan tài trắng nối dài cả con đường dẫn vào nghĩa trang. Trẻ con chết vào đúng giờ học sáng thứ 6. Nhưng điều khiến cả thị trấn rơi vào cơn ám ảnh tột độ là một cuốn nhật ký cũ tìm thấy dưới gối của bé gái tên Errol Maison, 10 tuổi, một trong những nạn nhân. Cô bé đã viết chỉ 2 ngày trước khi chết. Mẹ ơi, con mơ thấy trường học bị núi đè. Tụi con bị kẹt bên dưới, không ai ra được, con thấy con cũng chết. Mẹ em, vì nghĩ đó chỉ là trò tưởng tượng, không kể lại cho ai. Cho đến khi sự việc xảy ra, và giấc mơ ấy trở thành chứng cứ đau đớn nhất của định mệnh. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một làn sóng người dân khắp nước Anh bắt đầu nhớ lại giấc mơ của chính mình. Có người mơ thấy bùn đất. Có người thấy tiếng gào thét từ dưới lòng đất. Và có cả người sống cách đó hơn 200 cây số đã vẽ ra một bức tranh ngôi trường bị vùi lấp chỉ vài ngày trước khi thảm họa diễn ra. Các nhà khoa học lúc ấy hoang mang. Một câu hỏi được đặt ra: liệu có một phần trong con người có thể cảm nhận trước tương lai? Và đó là lúc một dự án mật ra đời mang tên The Premonitions Bureau, tạm dịch là Cục Dự Cảm.
Người đứng đầu là bác sĩ John Barker, làm việc tại bệnh viện tâm thần ở Shropshire. Ông không tin vào ma quỷ, nhưng lại tin vào một thứ khác. Tiềm thức con người có thể không bị giới hạn bởi thời gian. Ông mở đường dây nóng 24/7, khuyến khích người dân gọi đến báo lại những giấc mơ lạ. Chỉ trong 3 tháng đầu tiên, hơn 700 cuộc gọi được ghi nhận. Nhiều người mô tả chính xác các sự kiện chưa từng xảy ra, từ tai nạn tàu hỏa đến máy bay rơi. Dự án này hoạt động âm thầm suốt 2 năm, cho đến khi bị đình chỉ vì không phù hợp với tư duy khoa học thời bấy giờ. Nhưng tất cả dữ liệu, hàng ngàn trang giấy viết tay, vẫn còn nằm trong kho lưu trữ quốc gia Anh. Và rồi, chúng ta quay về hiện tại. Nếu bạn từng thấy một cơn sóng lớn tràn qua thành phố trong giấc mơ, hay mơ thấy cảnh cả gia đình mất liên lạc, điện thoại không còn sóng, GPS không hoạt động, thì bạn không đơn độc. Chị Thu Hằng, sống ở Vũng Tàu, kể lại rằng chị mơ thấy biển lùi ra xa, rất xa. Rồi một bức tường nước cao như núi đổ ập vào cảng cá Bái Trước. Chị kể giấc mơ này từ năm 2022. Nhưng từ tháng 6 vừa rồi, chị bắt đầu thấy nó lặp lại, tuần nào cũng một lần. Lần gần nhất, chị thấy biển dâng và sóng va vào mái chùa Linh Sơn, nơi cha mẹ chị từng đưa chị đến niệm Phật hồi nhỏ. Còn anh Phước, tài xế đường dài ở Quảng Ngãi, kể rằng anh mơ thấy mặt đất nứt ra. Không phải một lần, mà là 3 lần liên tiếp trong cùng một tháng. Lần đầu, anh mơ thấy cầu Trà Khúc bị gãy. Lần 2 là cây xăng quen ven quốc lộ bị lún sụp xuống như nuốt chửng chiếc xe tải. Lần thứ 3 là cảnh anh đứng giữa đường, điện thoại không còn rạch sóng, nhìn thấy người dân la hét trong ánh nắng cam đỏ rực như lửa cháy trên trời. Bạn nghĩ những giấc mơ ấy chỉ là ngẫu nhiên. Nhưng có điều ít ai biết là cộng đồng các nhà nghiên cứu thần kinh ở Đại học Princeton, Mỹ đã từng làm một thử nghiệm. Họ theo dõi tần số não người trong giấc ngủ sâu và phát hiện rằng khi não bước vào trạng thái theta, vùng sóng não thấp nhất, nó có thể kết nối với những tín hiệu điện từ của môi trường xung quanh. Và nếu môi trường ấy đang có một điều gì đó bất thường, thì tiềm thức con người có thể là thứ đầu tiên phát hiện ra nó. Không phải máy đo địa chấn, không phải vệ tinh, mà là giấc mơ. Một nhà nghiên cứu Nhật Bản từng nói, khi trái đất chuẩn bị rung chuyển, con người sẽ cảm thấy trước qua linh hồn, chứ không phải da thịt. Câu nói này đã ám ảnh tôi suốt nhiều năm. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Nếu bạn từng mơ thấy điều gì đó khủng khiếp, đừng vội bỏ qua. Nếu người thân bạn từng kể một giấc mơ lạ, đừng vội cười. Bởi vì, biết đâu, đó không phải là mộng tưởng, mà là một thông điệp, lặng lẽ, đến từ bên kia thời gian. Bây giờ, hãy tưởng tượng, nếu một đứa trẻ như Ero đã biết trước, nếu một người mẹ như cô tiếp viên Nhật đã được con mình cảnh báo, nếu hàng trăm, hàng ngàn người Việt cũng đang mơ thấy những cảnh tượng tương tự. Vậy, còn ai đã biết điều này mà không dám nói ra? Có phải, có người đã nghe được, nhưng chọn cách im lặng? Có những điều trùng hợp, khiến người ta giận người. Không phải vì nó xảy ra một lần, mà vì nó lặp đi lặp lại từ những người không quen biết ở những nơi cách nhau hàng ngàn cây số. Và tất cả đều chỉ về cùng một điểm. Một điểm giữa đại dương mênh mông. Một thời điểm là tháng 7 năm 2025. Và một điều mà không ai dám nhắc đến bằng lời. Tatsuki Iyo, họa sĩ Nhật sống ẩn dật, là người đầu tiên công khai giấc mơ ngày 0 tháng 7. Bức tranh bà vẽ từ năm 1999, mô tả mặt trời bị xé làm 2 mảnh, biển cả nứt toác, và những con người không có mặt, chỉ còn miệng há hốc trong im lặng. Một chi tiết bà lặp đi lặp lại trong hàng chục bức vẽ. Vùng biển phía đông Nhật Bản, với một vết dạn lớn như một lưỡi dao chia đôi lòng đại dương. Không ai hiểu tại sao, cho đến khi những đường đứt gãy tại rìa Thái Bình Dương bắt đầu hoạt động mạnh từ tháng 3 vừa rồi. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Tại Thái Lan, nhà tiên tri Loy Navaracha, người từng dự đoán chính xác hạn hán năm 2020 và lũ lụt ở miền Bắc, cũng nhắc đến một giấc mơ. Bà thấy một đứa trẻ đứng giữa bãi biển, tay cầm một quả cầu sáng và nói bằng tiếng Việt: "Biển sắp nổi giận, mẹ ơi, đừng để con quay lại." Nghe thì lạ, nhưng rồi bà vẽ lại cảnh ấy, gửi cho một Phật tử người Việt tên Bích Trâm ở quận 8, Sài Gòn. Và điều ám ảnh là, trong chính giấc mơ của cô Trâm vài tuần sau đó, đứa trẻ ấy xuất hiện lại. Đó là đôi mắt ấy,
vẫn là câu nói ấy, chỉ khác là lần này, bãi biển đã không còn người. Nhiều người nói đây chỉ là hiệu ứng Mandela đảo chiều, khi nhiều người nhớ sai một điều như nhau. Nhưng khác ở chỗ, họ không nhớ sai, mà chưa từng biết đến nhau. Và mỗi giấc mơ đều đến trước khi họ biết bất kỳ điều gì về người còn lại. Chưa hết, một bé trai 5 tuổi ở Nam Định, con của anh Hoài, làm nghề chở hàng, trong một lần bị sốt cao, đã nói trong mơ: con không muốn chết ở biển nữa đâu, lần trước con chìm rồi, lần này con muốn đi chùa. Câu nói khiến cả nhà lạnh sống lưng. Vì từ trước đến nay, gia đình chưa từng cho bé ra biển. Cũng chưa từng kể cho bé nghe chuyện gì về nước hay chết chóc. Chị Thảo, mẹ cháu, đã thử hỏi lại: con mơ thấy gì vậy? Bé lắc đầu: không mơ đâu mẹ, con nhớ mà, biển màu đỏ, nhiều người khóc. Bạn nghĩ đó là do bé xem tivi quá nhiều, hay chỉ là hậu quả của cơn sốt? Nhưng điều mà ít ai biết là, vào chính ngày hôm đó, cách xa hơn 4.000 cây số, một người phụ nữ ở Đài Loan cũng viết trên mạng xã hội: tôi thấy một bé trai trong giấc mơ, nói tiếng Việt. Nó bảo: mẹ ơi, con không muốn chìm lần nữa. Không hề quen nhau, không hề có lý do để bịa chuyện, và lại trùng khớp đến từng câu chữ. Vậy, có phải tất cả chỉ là sự ngẫu nhiên? Có người nói đây là hiện tượng tâm lý lan truyền, rằng do tin tức quá nhiều, tâm trí con người bị ám ảnh và tạo ra giấc mơ tương tự. Nhưng nếu vậy, tại sao những giấc mơ lại xảy ra trước khi người ta biết thông tin? Tại sao lại trùng nhau đến từng chi tiết? Một giả thuyết được đưa ra từ các nhà nghiên cứu sóng não tại Nga cho rằng, khi nhiều người cùng có tần số cảm nhận tương tự nhau, họ có thể chạm vào một tầng thông tin nằm ngoài không gian vật lý, gọi là trường thông tin vô thức toàn cầu, nơi mà mọi khả năng, mọi tương lai đều có thể được thấy trước, nếu như tâm trí bạn đủ yên lặng. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cách chúng ta sống. Nếu con người thực sự có thể cảm nhận trước một biến cố, nếu các giấc mơ không chỉ là phản xạ tâm lý, mà là tín hiệu từ một tầng thực tại khác, thì câu hỏi lớn nhất là: ai đang điều khiển thông tin mà chúng ta được phép biết? Tại sao những báo cáo giấc mơ tiên tri không bao giờ được đưa lên mặt báo chính thống? Tại sao các dự án như Cục Dự cảm bị đóng cửa không lý do? Tại sao những bức vẽ của Tatsuki Hyo biến mất khỏi các triển lãm sau năm 2015? Phải chăng có ai đó đã biết trước nhưng chọn im lặng? Phải chăng có một tầng lớp nào đó không muốn chúng ta tin vào giấc mơ? Vì một khi bạn tin, bạn sẽ bắt đầu lắng nghe chính mình. Và khi hàng triệu người lắng nghe chính mình, thì thế giới không còn dễ bị điều khiển nữa. Bạn thấy đó, lý trí sẽ nói rằng không thể nào. Nhưng trái tim lại rùng mình mỗi lần nghĩ đến. Vậy nếu bạn từng có một giấc mơ mà sau này trùng khớp với một điều đã xảy ra, hãy chia sẻ ở phần bình luận. Biết đâu, chính ký ức của bạn sẽ cứu được một linh hồn khác khỏi cơn sóng dữ. Người ta thường nói, khi biển lặng, lòng người dễ ngủ quên. Nhưng khi sóng trỗi dậy, chưa chắc đó đã là hồi kết. Những ngày này, không ai dám nhắc đến chữ sóng thần một cách nhẹ nhàng. Và cũng không ai dám thở ra câu tận thế mà không dùng mình. Tháng 7 năm 2025, như một vệt sức trong tâm thức tập thể, là tháng của những câu hỏi không ai dám trả lời. Bạn có từng tưởng tượng, chỉ sau một đêm, mọi tín hiệu biến mất, mọi kết nối gãy đổ. Không điện thoại, không Internet, không GPS. Chỉ còn lại nhịp tim của bạn và tiếng sóng xa xa, đang ngày một gần hơn. Một người đàn ông sống ở Quy Nhơn kể lại, đêm đó, anh nằm mơ thấy nước tràn vào từng ngóc ngách trong nhà. Mà kỳ lạ là không ướt. Cả gia đình đứng lặng, không sợ, không chạy, chỉ nắm tay nhau. Và một người phụ nữ lạ bước ra từ ánh sáng, mỉm cười nói, chưa phải là kết thúc đâu, đây là lúc bắt đầu sống thật. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Ở Nhật Bản, giữa lúc truyền thông tập trung vào khả năng xảy ra một siêu động đất, bà Tatsuki Hyo bất ngờ tái xuất hiện với một dòng chữ viết tay treo bên cửa phòng vẽ. 5 năm sau, tôi đến đón bạn. Người ta tưởng bà nói về cái chết, nhưng không. Trong cuốn sách được xuất bản ngay sau đó, Dinh Môn Thiên Thần, bà kể về một cuộc gặp gỡ kỳ lạ diễn ra trong giấc mơ, nơi bà đứng trước một ngọn đồi phủ đầy mây trắng, và một giọng nói không xác định đã hỏi, nếu có cơ hội sống lại từ đầu,
nhưng phải mất đi tất cả ký ức cũ, thì con có dám không? Câu hỏi ấy ám bà suốt nhiều năm. Rồi một ngày, bà tỉnh dậy với câu trả lời: dám, miễn là lần này con được sống với thiên nhiên. Và đó chính là mấu chốt mà ít ai để ý. Khi mọi lời tiên tri đều nói về thảm họa, thì riêng bà lại nói về một cuộc thức tỉnh tập thể. Một kỷ nguyên mới, không bắt đầu bằng chiến tranh, mà bằng mất kết nối. Bạn thấy đấy, sóng thần có thể nhấn chìm thành phố. Nhưng chính trong cơn sóng đó, có thể là một cánh cửa mở ra. Không phải về nơi khác, mà là quay trở lại chính mình. Một vị sư già ở chùa Hội Sơn từng nói, người tu không sợ thiên tai, vì thiên tai là cách trời đất làm sạch cõi người. Và nếu nhìn kỹ, tất cả các giấc mơ, lời tiên tri, dự cảm gần đây đều có chung một kết luận: hãy quay về với tự nhiên. Không phải để sống trong rừng, mà là để sống như một phần của rừng. Hãy nhớ, điện thoại có thể mất sóng, mạng xã hội có thể sập, nhưng trực giác, trái tim, lòng từ bi là thứ duy nhất sóng mạnh không phá được. Một người đàn bà ở Long Xuyên, năm ngoái còn nghèo khổ, mất hết nhà cửa vì bão. Giờ đây sống trong một túp lều nhỏ dựng tạm, mà sáng nào cũng cười với mấy con chim sẻ đến đậu trên cửa sổ. Chị bảo, trước đây tôi có đủ thứ, mà tôi chưa từng hạnh phúc như vậy. Còn giờ, tôi chẳng có gì, nhưng ngày nào cũng thấy mình đang sống thật. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Nếu thảm họa đến, thì đó không phải là để kết thúc bạn, mà là để giúp bạn chọn lại cách sống. Chúng ta sẽ không còn được sống trong sự tiện nghi quen thuộc, nhưng ta có thể sống trong sự thức tỉnh. Thay vì chạy trốn nỗi sợ, ta bắt đầu học cách nghe tiếng lá rơi, tiếng lòng đập, tiếng người thân còn bên cạnh. Thay vì hoảng loạn đi tìm sóng điện thoại, ta sẽ cầm tay nhau, như cái cách mà con người từng sống trước khi có sóng 4G. Từ câu chuyện về một họa sĩ mơ thấy ngày tận thế, chúng ta đến với một điều mà ít ai dám nghĩ đến. Đôi khi, ngày tàn không đến để lấy đi mọi thứ, mà để trả lại cho bạn những gì đáng giữ nhất. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ tập trung vào việc sinh tồn vật lý, tích trữ lương thực, mua máy phát điện, mà quên mất chính tâm trí mình mới là thứ cần được chuẩn bị. Bởi vì để sống sót qua mùa hè này, có một điều cần chuẩn bị ngay từ hôm nay. Và đó không phải là đồ ăn, không phải là nước sạch, mà là một lời hứa với chính mình, rằng nếu còn sống sau biến cố, mình sẽ không sống như cũ nữa. Không ai muốn nghĩ đến điều đó, nhưng cũng không ai dám chắc nó sẽ không xảy ra. Một ngày, bạn thức dậy và thấy điện thoại chỉ là một cục sắt lạnh. Không sóng, không internet, không một dòng tin tức nào chạy ngang màn hình. Đài im bặt, tivi đen kịt. Chỉ còn tiếng đồng hồ tích tắc và tiếng bụng bạn bắt đầu réo. Lúc đó, thứ quý giá nhất không phải là tiền, mà là một gói mì, một chai nước sạch, một bó rau ngắt từ ban công. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Cả khu phố bỗng náo loạn. Người ta gõ cửa nhau xin muối, xin gạo, xin nước đun sôi để nguội. Có nhà mang vàng đi đổi, mà chẳng ai muốn nhận. Vì bụng đói thì không ăn được vàng, mà một nhúm rau muống lại có thể đổi lấy tất cả. Và lúc ấy, bạn bắt đầu hiểu ra, thứ gọi là chuẩn bị chưa bao giờ là quá sớm. Một ông chú ở Gò Vấp kể lại, từ năm ngoái, mỗi chiều sau giờ làm, chú về không nhậu, không lướt điện thoại, mà ra sau nhà, chăm một dãy thùng xốp trồng rau cải. Vợ con ban đầu cười cợt, chồng chơi chứ ăn gì được. Cho đến khi điện cúp, nước cạn, siêu thị đóng, chính mấy thùng rau ấy đã nuôi sống cả nhà 2 tuần. Còn mấy hộ bên cạnh phải rời thành phố đi về quê. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ nghĩ chuẩn bị là việc của chính phủ, của nhà giàu, của những người hoang tưởng. Nhưng không, chuẩn bị là chuyện của người sống sót. Bạn không cần đào hầm trú ẩn hay mua thiết bị sinh tồn tiền triệu. Bạn chỉ cần vài chậu xốp, chút đất, vài gói hạt giống và kiên nhẫn. Mô hình vườn rau mini bây giờ không còn là chuyện của nhà ngoại ô. Nó đã lan đến ban công chung cư, sân thượng dãy trọ, bầu cửa sổ quán cà phê. Một bà cụ ở Thủ Đức, 78 tuổi, bị đau khớp, không đi chợ được. Vẫn ngày ngày ngồi xổm tỉa rau mồng tơi. Bà nói, già rồi, không dám ước gì lớn,
Chỉ cần mỗi ngày nấu được một bát canh rau là thấy đủ rồi. Và đó là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Không phải trồng rau để sống sót, mà là để sống chậm lại. Để nhớ rằng, hạt giống cần đất, con người cần đất, và tâm hồn cũng cần được gieo trồng. Nếu hôm nay bạn bắt đầu chuẩn bị, đây là năm thứ bạn nên có sẵn trong nhà. Gạo lứt, ít hư, nhiều dinh dưỡng. Muối biển thô, không chỉ để nêm, còn có thể khử trùng. Đậu xanh, vừa nấu cháo, vừa làm giá. Nước lọc đóng chai, ít nhất 10 lít người trong 5 ngày. Than tổ ong hoặc bếp củi nhỏ, khi điện bị cắt, đây là cứu cánh. Những thứ ấy có thể không sang trọng, nhưng chúng là vàng khi thế giới bên ngoài im bặt. Trong trận động đất năm 2011 ở Nhật Bản, hàng ngàn người bị mắc kẹt trong đống đổ nát, mất liên lạc, thiếu thức ăn. Nhưng không ai nổi loạn. Họ chia từng lát bánh mì, xếp hàng lấy nước mà không chen lấn. Người ta thiền trong im lặng. Họ rửa mặt bằng tuyết và thở đều trong ánh nến. Một cậu bé 10 tuổi, khi được phát thêm một cái bánh, đã quay lại đưa cho người lớn tuổi phía sau. Cậu nói, cháu nhỏ, nhịn một bữa được. Ông cần hơn. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Cảnh sát Nhật ghi nhận gần như không có trộm cắp trong suốt một tháng hỗn loạn. Vì mỗi người đều tự nguyện là người hùng trong hoạn nạn. Và đây chính là điểm khởi đầu của hành trình người hùng trong mỗi chúng ta. Không cần áo giáp, không cần siêu năng lực. Chỉ cần biết chuẩn bị. Chỉ cần giữ bình tĩnh. Chỉ cần gieo lại niềm tin rằng khi thế giới mất hết ánh sáng, ta vẫn có thể trở thành nguồn sáng cho nhau. Nếu bạn có cách tích trữ đơn giản, tiết kiệm, hãy chia sẻ để giúp cộng đồng. Vì có thể, chính một bình nước bạn chỉ lại hôm nay sẽ cứu một mạng người vào ngày mai. Từ câu chuyện một thùng rau bé xíu ngoài ban công, chúng ta đến với một điều còn quan trọng hơn. Và có lẽ, thông điệp quan trọng nhất không nằm ở tương lai, mà ở chính giây phút này, nơi bạn đang ngồi lặng lẽ và tự hỏi, nếu chuyện đó thật sự xảy ra, tôi đã sẵn sàng chưa? Có thể, ngày 5 tháng 7 sẽ trôi qua như bao ngày bình thường khác. Không động đất, không sóng thần, không bầu trời đổi màu, cũng chẳng có tiếng còi báo động vang lên giữa đêm. Mọi người lại tiếp tục lướt điện thoại, đi làm, bàn chuyện tăng ca hay giá điện tăng. Và rồi, lặng lẽ quên mất rằng, đã từng có một lời cảnh báo, thầm thì như tiếng gió. Nhưng cũng có thể, chính ngày đó là khởi đầu cho một chuỗi thức tỉnh. Không phải bằng những điều ầm ĩ, mà bằng một cái nhìn sâu hơn vào chính mình. Một lần dừng lại, để hỏi, tôi đang sống, hay chỉ đang tồn tại trong tiếng ồn? Có người, khi nghe về tận thế, sẽ bật cười. Họ bảo, xưa nay toàn tin đồn. Cũng giống như khi đứng trước gương mờ, ta chẳng thấy được vết nhăn đang dần hằn lên mặt mình. Thảm họa, đôi khi, không phải là tận thế, mà chỉ là một chiếc gương lớn, soi lại hành trình nhân loại, và cho ta thấy, ta đã đi xa khỏi sự thật bao nhiêu. Ngày mai là một ẩn số. Không ai biết chắc mình sẽ còn được thức dậy, hay không. Vì thế, hãy sống như thể hôm nay là ngày cuối cùng. Nhưng chuẩn bị, như thể bạn còn sống đến 100 năm nữa. Sống để yêu thương nhiều hơn. Chuẩn bị để không hoảng loạn khi mọi thứ vụt tắt. Và nhớ rằng, người tử tế sẽ luôn là người sống sót, dù ngoài kia có xảy ra điều gì đi nữa. Nếu bạn thấy mình được đánh thức bởi những điều này, hãy nhấn thích và chia sẻ để lan tỏa cảnh báo. Không phải để gieo rắc sợ hãi, mà để giúp nhau lắng nghe trước khi quá muộn. Vì cuộc sống không chờ đến khi ta sẵn sàng. Và nếu bạn nghĩ đây là dấu chấm hết, có lẽ bạn chưa từng nghe đến người thứ hai. Hành trình chỉ vừa mới bắt đầu.